Sau đây Khắc Lực xin gửi tới cả nhà mình một làn điệu chèo, đó là bài hát Nhớ Mùa Thu Xưa của soạn giả Đức Ngô, hát theo làn điệu Đường Chiều Bán Thước. Khắc Lực xin chúc cả nhà mình một buổi trưa vui vẻ, hạnh phúc và ngập tràn niềm vui. Tới rồi nắng gay gắt cũng lần hồi trôi qua, dịu dàng làn gió na đà vờn theo vườn cúc nở hoa sắc vàng. Thu đã sang tới rồi hạ qua thì dưới trời xanh cao vời vợi.